Chào mừng anh em quay trở lại với series rất là tật về một cây nào đó, một con gì đó hay một loài nào đó. Hôm nay nhân vật chính của chúng ta là con chăn bóng nhá. Chăn bóng giới thiệu sơ qua là một loài chăn bé nhất của vùng châu Phi. Dễ chơi, dễ trúng thưởng luôn. Đầu tiên chúng ta cần phải có một cái chuồng nuôi. Và tôi sẽ dạy anh em cách setup một chuồng cơ bản, nuôi một con từ bé đến lớn luôn và đến sinh sản luôn cho anh em xem. Trước mắt anh em cần phải chuồng nuôi nhá. Chuồng nuôi tiêu chuẩn là 90 x 45 x 45 tương đương với dài rộng cao. Mà anh em nhìn nhá, cái này là tôi đã dán background bằng vỏ gỗ sồi rồi nhá. Anh em xem những cái clip trước ấy thì tôi sẽ chỉ cho anh em cách dán vỏ gỗ sồi nhá, cái đấy không nói lại nhá. Cây lũa là cây lũa chủ nhá. Mục đích là để khi mà con chăn nó lột xác ấy, nó sẽ cọ vào cái lũa này, nó làm cái xác lột ra trơn tru. Bát nước và một hang trú, hai thứ không thể thiếu, bắt buộc khi nuôi con này. Anh em nên chọn cái bát to luôn nhá, để thi thoảng cho nó còn ngâm. Và để có thêm màu mè nữa thì anh em kiếm cho tôi hay đi nhặt được. Hôm trước quả này là mưa bão đi nhặt được cái này. Vỏ gỗ tự nhiên để co thôi chứ không có cái giá trị gì ở đây cả. Đây là lót nền, tên của nó là Forest Floor, dịch ra là sàn rừng hay gọi là thảm thực vật đã bị chết đi ở một rừng nào đó. Thì con này nó là chất liệu là 100% của cây mách tự nhiên nhá. Hàng của Zumet. Zumet là một hãng chuyên bán đồ phụ kiện cho bò sát khá nổi tiếng. Tiếp theo nữa là đây, anh em mua tôi 2 cây. Cây này gọi là cây dứa sọc vàng. Thấy người ta bảo thế chứ tôi không biết rõ lắm, nhưng mà đẹp. Cây này khỏe, đã tử trồng rồi, rất đẹp. 2 cây. Để nuôi 2 cái cây này nó sinh trưởng tốt thì chúng ta cần phải có một cái đèn. Đèn này có đèn RGB của hãng Wick. Đèn chuyên dùng để cho bể thủy sinh đấy. Nhưng mà cái ánh sáng của cái đèn này nó sẽ giúp 2 cái cây này của chúng ta quang hợp tốt và sinh trưởng đều. Bây giờ anh em chuẩn bị đến tiết mục là setup bể nhá. Bắt đầu. Trước mắt thì anh em set bể thì anh em cần phải sơ chế cái background này. Anh em phải dán background vào trước nhá. Đây là background bằng vỏ gỗ sồi, mua Shopee. Từ khóa là vỏ gỗ sồi tự nhiên. Đấy. Tiếp theo là đưa cành đũa vào. Đây, cành đũa đẹp đấy. Anh em phải ướm nhá, phải ướm làm sao cho nó vừa những cái mà mình sẽ đặt. Thì anh em tìm mua cái lũa mà làm sao nó phủ hết chiều dài của bể. Như là tôi chọn được cây này cũng là khá là đẹp đấy, vằn vện, hốc khác là cũng đâu ra đấy đấy. Tại vì cái cành đũa này sau này giúp con chăn chúng ta lột xác nhé. Khi nó lột, một anh em bỏ một viên đá vào, hai là bỏ cành đũa này vào. Thì tôi thích đũa hơn, thì nó sẽ cạ vào cái cành đũa này để nó lột xác cho nó được mượt. Còn nếu mà chuồng trống trơn thì nó cũng hơi khó lột đấy. Đây, anh em đặt vào như này. Bây giờ anh em mình đi sơ chế cây nhá. Đặt cây vào luôn xong rồi đổ nền vào là xong. Anh em co gọn đầu nhá. Co gọn đầu vào cái bát này. Đấy, cho vừa đặt vào là đẹp. Đây, một cháu. Anh em chơi hệ cây chặt này nhớ tưới tắm nhá. Thấy cây lá nó rũ một tí là phải tưới nhá. Còn anh em lười thì cứ chơi đơn giản thôi. Ra lót nền. Cuối cùng là em tắt đèn nhá. Tắt đèn để xem sản phẩm nào nhá. Đấy, vừa rồi là tôi hướng dẫn anh em cách setup một bể nuôi chăn bóng một cách tiện, gọn, nhẹ và dễ xài nhất. Đấy, anh em thấy không? Anh em đợi tôi chuẩn bị review nhá, review về con chăn bóng này nhá, rất nhiều cái hay đấy. Anh em đợi tôi nhá. Bây giờ là phần quan trọng nhất đây này, anh em xem này. Ở đây hôm nay tôi chuẩn bị cho anh em những chú chăn chăn bôn. Những chú chăn này được sinh sản từ trại. Trại của ai là trại của tôi luôn. Đây, giới thiệu sơ qua. Đây là những chú chăn chăn bóng hay gọi là chăn hoàng gia, xuất xứ từ châu Phi, chủ yếu là các vùng Tây và Trung Phi.
Thì ngoài tự nhiên thì cái màu này là màu cơ bản này. Đấy, anh em thấy không? Cái màu cơ bản của nó sẽ là màu vàng và đen. Đấy, hoa văn họa tiết nó sẽ như này. Được con người nuôi dưỡng và thuần hóa đi kèm với cả lai tạo nữa. Thì chúng ta sẽ có những cái màu như thế này. Sơ qua thế nha, cái này nói đau đầu lắm, dài dòng lắm. Đây, những con chăn này là những con chăn do chính tay tôi lai tạo luôn. Đấy, mốp này gọi là mốp Spider nhá, người nhện đấy. Đấy, anh em thấy không? Trên lưng nó có những cái vạch đen trên nền vàng, nó kiểu màng nhện đấy. Đấy, nó gọi là chăn Bone Spider đấy, là nó. Còn trong giống loài của nó thì cũng chia ra làm rất là nhiều mốp. Mốp là gì? Mốp là thể hiện qua cái khẩu hình da, hoa văn trên da, màu sắc. Đấy, thì con này là một con khá đặc biệt này. Anh em nhìn, con này là một con chăn đột biến. Ngoài tự nhiên cũng có nhá, riêng dòng đột biến thì ngoài tự nhiên cũng có. Nhưng mà cái số lượng nó chỉ 1 trên 10.000. Có nghĩa là 10.000 con mới có một con. Đây, tôi may mắn sở hữu được một con. Mà con này lại là do tôi lai tạo ra. Nó hơi buồn cười một chút xíu. Đấy. Tại sao nó là đột biến? Vì đột biến là gì? Trong tất cả các động vật nói chung nhé, đột biến là bị mất sắc tố trên da. Bình thường là nó sẽ là như thế này, nhưng con đột biến nó sẽ là như thế này, mất sắc tố đen ở trên da này. Đấy, nó còn đột biến, mắt này, mắt đỏ nữa cơ. Đây, hai con, một con bình thường này, con đột biến này. Còn đây là một trong những dòng mà lai tạo trong phòng thí nghiệm nhiều đời, nhiều năm được sử ra những cái màu như thế này. Còn anh em nếu mà anh em thích thì chăn bone này là cũng rất nhiều kiểu màu để anh em chọn. Sáng màu có, tối màu có. Về cơ bản thì chúng có rất nhiều màu sắc để chọn, đại loại là như vậy. Thì chủ yếu thức ăn trong môi trường tự nhiên thì chúng sẽ ăn chuột, chim và những động vật có vú nhỏ khác. Thì nếu mà anh em nuôi trong môi trường nhân tạo ấy, chủ yếu là chúng sẽ ăn chuột bạch hoặc là chuột rát nhé. Chuột rát thì cái lượng dinh dưỡng sẽ nhiều hơn, nhưng mà chuột rát lại khó tìm hơn. Thì đa phần là anh em sẽ cho ăn chuột bạch. Tôi khuyên anh em nên chọn những con gọi là size chung, như này gọi là size chung rồi. Nó sẽ tự săn mồi được và dễ nuôi vô cùng. Thì chuồng trại setup thì anh em cần có hang trú này, bát nước và một nguồn thức ăn dồi dào. Trung bình thì cứ 7 đến 10 ngày thì chúng ta sẽ cho ăn một lần. Thì chúng ta nên chọn cái thức ăn nó sẽ vừa với cả cái mồm của nó. Ví dụ như con này thì chúng ta sẽ chọn loại Fuji nhé. Chuột bạch chia ra làm 4 loại. Pinky là chuột mới nở này, mới đẻ. Pinky là chuột mới đẻ. Xong rồi Fuji là chuột được khoảng tầm 18 đến 25 ngày, là lúc đấy là hơi nhú lông rồi. Còn chia thêm một loại nữa là nhỡ và Maxai. Thì con này của tôi là ăn được loại Fuji rồi. Có thể là nhỡ là cũng ăn được, nhưng mà nên cho ăn Fuji thì sẽ vừa miếng hơn. Đây, trên tay tôi cũng là hai bản sáng màu và tối màu. Đó. Đây là một cháu chăn bóng do trại của tôi sinh sản ra. Con này sinh sản qua mấy lượt thì mới được đấy. Cái nguyên liệu tìm con này cũng rất là khó khăn. Ngày xưa sưu tầm với cặp bố mẹ của nó thì cũng đã khó rồi. Thế nên là bây giờ ra được một ổ là chỉ được đúng một con nhé. Một ổ được đúng duy nhất một con này. Đấy, và tôi giữ làm giống về cho mùa sau. Con này là năm 2022 nhé. Tên của nó là Edbone nhé. Là quả bóng số 8 ấy. Anh em nào đánh bia thì biết quả bóng số 8 là quả đen thui và có một vạch trắng. Thì đây, ông cháu này cũng đen thui và có vạch trắng ở bụng. Đấy, con này trên thế giới cũng là không có nhiều đâu nhá. Giá trị của nó cỡ khoảng đâu 600 bát phở. Đấy, nhịn ra sáng gần 2 năm rồi mới kiếm cái con này đấy. Còn con bên này là con màu vàng. Nó gọi là vàng chuối. Nhưng mà đây là một cái dải màu sáng cũng khá đẹp. Đấy. Hai con này thì anh em nuôi khoảng tầm 2 năm thì sẽ ra cái size này. Size này là size chung. Size này có thể là cận sinh sản đấy. Là nói có sơ qua về độ tuổi sinh sản nhá. Chăn đực thì khoảng tầm 8 tháng đến 1 năm là có thể sinh sản được rồi. Với trọng lượng cân nặng khoảng tầm 800g đến 1kg là có thể sinh sản được. Nhưng mà riêng chăn cái thì ít nhất cái trọng lượng đủ để sinh sản là khoảng tầm 1,7 cân đến 2 cân. Là lúc đấy thì nó sẽ thuận lợi nhất cho cái việc sinh sản. Thì đây tôi chuẩn bị sẵn cho anh em luôn là size chăn trưởng thành có thể sinh sản được nó sẽ như thế nào. Đây, giới thiệu anh em. Đây là hai cháu chăn
trưởng thành, đã đạt đủ tuổi sinh sản. Con bên tay trái tôi đây là được 5 tuổi và con bên tay phải tôi đây là được 4 tuổi. Đấy. Và đây cũng là cái độ tuổi mà kích thước chúng đã phát triển gần như là lớn nhất. Tại vì trong WeChat thì có những con chân cái nó đạt đến trọng lượng 5 kg và dài khoảng tầm 1,5 m. Nhưng mà con này của tôi đây dài khoảng tầm 1,2 m rồi. Hai con này 1,1 m và 1,2 m rồi. Nhưng mà đến cái tuổi này rồi thì chúng nó sẽ không lớn quá nhiều và nặng hơn được nữa đâu. Tôi thấy nuôi 5 năm mà tôi không tiếc xuống thức ăn. Nhưng mà cũng chỉ đến thế này thôi đã to lắm rồi. Thì sau mỗi mùa sinh sản thì chăn mẹ sẽ gầy đi. Thì chúng ta chú ý là sau khi chăn mẹ đẻ xong thì chúng ta phải cho nó ăn nhiều hơn một chút xíu để nó bù lại cái dinh dưỡng mà nó đã dành ra nuôi trứng nhé. Sắp tới thì ở trại có trứng thì tôi sẽ quay và review cho anh em cái cách mà trứng nó sẽ phát triển và cho con đực và con cái gặp nhau tại thời điểm nào. Anh em nên nhớ rằng đầu xuân thì vạn vật sinh sôi nhá, không kể là con đâu mà kể cả là cây luôn. Chứ không giống con người thì nó sinh sản quanh năm không nói, phối 4 mùa được. Nhưng mà về động vật ấy thì đa phần là đầu xuân nó sẽ ra phối để sinh sản cho những lứa mới. Đây anh em thấy không? Đấy. Tại sao tôi khuyên anh em nên nuôi chăn? Vì chăn là một loài không chân này, tương tác khá là nền nã. Anh em mà chịu khó chơi thì chơi cả ngày được, nhưng mà không khuyên. Có nghĩa là tôi không khuyên anh em chơi quá nhiều. Thực ra nó nuôi động vật thì cũng là một cái gì đó nó rất là nhân văn thôi. Thì mình chơi với nó, mình tương tác với nó thì như nào, mình dành tình cảm cho nó ra làm sao thì nó cũng đối đãi với mình như thế. Tại vì chăn này là một loài cũng được anh em pet keeper trên thế giới là khá là ưa chuộng. Còn ông nào sợ chăn sợ rắn thì phải suy nghĩ nhá. Phải vượt qua được cái nỗi sợ đó thì hẵng bắt đầu vào nuôi. Còn nếu anh em mà để nuôi cho vui ấy, thì tôi nghĩ là không nên. Tại vì cái tính tôi thích nuôi con gì là tôi cho sinh sản con đấy luôn. Tại vì trong cái quá trình từ lúc chơi động vật đến giờ thì tôi cũng có sinh sản rất nhiều loài bản địa nhé. Trong vòng khoảng tầm 15, 17 năm gần đây thì tôi đã có sinh sản một số loài bản địa và tái thả tự nhiên. Thì lúc nào rảnh thì tôi sẽ quay cái clip này cho anh em xem. Như đã nói đoạn trước thì anh em khi mà nuôi chăn ấy thì em cần chú ý là chăn thì nó cần nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 30 độ là nhiệt độ sinh trưởng thích hợp nhất cho cái dòng chăn này. Thì ở ngoài miền Bắc ấy thì có cái mùa đông cũng khá khắc nghiệt, nhiệt độ có thể xuống dưới hơn 10 độ. Thì anh em hãy dùng của tôi những cái tấm sưởi như này nhé. Anh em sẽ dùng những cái tấm sưởi như này lót dưới đáy chuồng để bù nhiệt lượng tiêu hóa thức ăn cho nó trong ngày. Anh em chỉ cần hiểu đơn giản nôm na bò sát là một loài máu lạnh, chúng sẽ cần nhiệt để tiêu hóa thức ăn và sinh trưởng. Thì anh em cứ hiểu như là viên pin ấy, nó dùng hết pin thì nó phải sạc, giống như nó dùng hết nhiệt thì nó phải sạc lại, đơn giản thế thôi là anh em hiểu. Anh em nuôi bò sát quan tâm đến cho tôi là nhiệt độ này, độ ẩm này và ánh sáng. Đó, ba thứ đấy là ba thứ quan trọng nhất. Còn thức ăn thì chắc chắn là không nói đến ở đây. Vì thức ăn là phải cho ăn thì nó mới sống rồi. Đó là hiển nhiên rồi, không thể nhịn đói mà nó tự lớn được. Đấy, thì trong khi nuôi nhốt thì khi mà anh em thấy mắt nó mà hơi đục đục ấy thì là dấu hiệu là sắp lột xác nhé. Cái lột xác của cái giống này cũng khá hay. Đây này, trên bàn tôi đây có những cái xác lột này. Đây, xác này xác con bé này. Đấy, xác con bé. Còn xác này xác con to này. Đấy, ở nhà tôi rất nhiều. Tôi nuôi nhiều, ở nhà rất nhiều xác. Để cẩn thận hơn thì hàng năm anh em nhớ tẩy giun sán ký sinh cho em pet của mình nhé. Tôi nuôi con gì tôi cũng sẽ tẩy, từ con to đến con nhỏ. Tại vì sao? Người ăn chín uống sôi còn bị giun sán nữa là chúng nó ăn đồ tươi sống. Đấy, cái đấy là cái chỉ đúng một câu ấy thôi là anh em hiểu. Thế nên là anh em mà muốn tẩy ký sinh thì có thể liên hệ tôi có thuốc nhá. Tiếp theo đến là một phần không thể thiếu, ai cũng mong muốn và đón chờ, đó là làm sao để sinh sản những con chăn như này để cho ra những cái thế hệ tiếp theo là những thế hệ như trong hộp đây. Như tôi đã nói rồi, con đực thì chỉ cần 1 năm tuổi thôi là sinh sản được, còn con cái cần 2 năm đến 2 năm rưỡi. Còn về cân nặng trọng lượng thì khoảng tầm 1,7 cân đến 2 cân. Thì khi mà mùa xuân đến, nếu anh em cho chăn ngủ thì trước khi xuân đến thì anh em phải cho nó ăn đã. Ăn trước xong rồi phối. Con nào ăn được thì ăn, mà không ăn được thì thôi. Còn nếu ăn được là tốt. Còn anh em nào mà không cho ngủ đông ấy thì
Mùa phối bắt đầu từ cuối tháng 11 kéo dài đến đầu tháng 3. Anh em thấy body con chăn cái là cỡ như này, cầm chắc tay mà người mập mập ấy thì bắt đầu là thả đực vào. Sau khi thả đực vào khoảng 1 tuần, anh em theo dõi nhé. Trong 1 tuần đó nó sẽ có thể móc 1 đến 2 lần. Khi con đực tháo móc của con cái rồi ấy, thì anh em tách con cái ra và tách con đực ra để cho con đực ăn, để bồi bổ lại năng lượng đã mất nhé. Đấy, thì sau khoảng 2 tuần anh em thả lại và đợi chúng nó móc thêm 1 lần nữa, thì là anh em bắt đầu là nuôi cách ly con cái ra và tách luôn con đực ra để vỗ lại. Thì sau khi mà ôm trứng khoảng tầm 2 tháng thì những con chăn cái sẽ đẻ ra những quả trứng đầu tiên. Thì những con chăn cái như này thì sẽ đẻ được khoảng tầm từ 6 đến 8 trứng. Khi mà chăn đẻ rồi ý, thì anh em cố gắng nhẹ nhàng tách trứng ra và đem đi ấp. Thì khi mà trứng tách ra như nào thì đặt trứng vào cái ổ đẻ như tôi đã chia sẻ từ những cái video trước. Thì đặt vào và đưa vào lò thôi. Thì cái nhiệt độ ấp trung bình của chăn là 28 đến 32. Nhưng mà tôi khuyên anh em là lên vẫn cứ là 30 thôi, cứ chơi vào giữa cho an toàn. Đấy nhá. Vừa rồi là tôi đã chia sẻ với anh em tất tần tật về loài chăn bóng, từ cách nuôi dưỡng, chăm sóc, setup bể và sinh sản. Đấy, vì sao tôi khuyên anh em nên nuôi? Vì chăn bóng là một loài có tuổi thọ khá lớn, trung bình thì 20-25 năm. Nhưng trên thế giới đã có những trường hợp ghi nhận lên đến 48 năm. Thế nên là nó thọ còn hơn chó mèo nhiều. Thế nên anh em mà có nhu cầu ấy thì anh em tìm nuôi những cái con chăn bóng từ baby. Và trong quá trình nuôi mà anh em có gì khúc mắc, anh em có thể liên hệ với tôi. Tôi sẽ giải đáp hết mọi thắc mắc cho anh em. Và chia sẻ với anh em trong tương lai gần thì những con chăn bóng của trại tôi sẽ tặng anh em. Anh em chịu khó đăng ký và theo dõi đi. Biết đâu một ngày đẹp vời thì anh em sẽ có những con chăn bóng do chính tôi lai tạo ra. Anh em nhớ like và follow kênh để không bỏ lỡ bất kỳ một video nào của OAG Animal trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.